huyệt chật biên BL54. Vị trí huyệt chật biên BL54 nằm ngang mức lỗ cùng sau thứ tư, tương ứng vùng khe S4, S5. Trên đường bả, tuyến tham chiếu cách đường giữa lưng 3 thốn. Cách lấy huyệt. Mặc dù các đốt sống từ S1 đến S5 đã hợp nhất thành xương cùng, dấu vết phân đoạn của chúng vẫn còn được phản ánh qua sự chuyển tiếp giữa các mức và đặc biệt qua hệ thống lỗ cùng, những mốc neo quan trọng trong định vị vùng cùng. Cách 1. Qua đường Trifier. Qua hai điểm cao nhất của màu chậu, xác định đường Trifier. Đường Trifier thường tương ứng mức mỏm gai L4. Từ L4 đi xuống vùng thắt lưng dưới để đến khe L5-S1. L5-S1 là khe gian đốt cuối của cột sống thắt lưng, sau đó chuyển sang xương cùng S1. Từ S1 trở xuống bắt đầu hệ phân đoạn xương cùng S1, S5. Lỗ cùng sau thứ tư tương ứng vùng khe S4, S5. Huyệt chật biên BL54 nằm trên đường bả, 3 thốn từ đường giữa lưng, tại mức khe S4, S5, tương ứng lỗ cùng sau thứ tư. Cách 2. Qua chuỗi lỗ cùng sau. Xác định lỗ cùng sau thứ tư ở vùng gần bờ trên nếp liên mông. Từ đây xác lập chuỗi lỗ cùng theo trục dọc xương cùng. Lỗ cùng sau thứ tư, vùng khe S4, S5. Lỗ cùng sau thứ ba, vùng khe S3, S4. Lỗ cùng sau thứ hai, vùng khe S2, S3. Và lỗ cùng sau thứ nhất, vùng khe S1, S2. Khi sờ theo chuỗi này, các lỗ cùng hiện ra như các điểm lõm liên tiếp trên nền xương cùng. Huyệt chật biên BL54 nằm ngang mức lỗ cùng sau thứ tư, tương ứng khe S4, S5 trên đường bả, 3 thốn từ đường giữa lưng. Cách 3. Qua vùng xương cùng, qua gai chậu trên sau. Xác định vùng xương cùng bằng cách sờ từ nếp liên mông đi lên. Di chuyển ngón tay chếch lên trên và ra ngoài khoảng 3 thốn theo hướng 45 độ đến khi gặp mốc xương nhô nhẹ hai bên. Mốc này là gai chậu trên sau, một mốc bề mặt giúp định hướng vùng xương chậu sau. Gai chậu trên sau nằm gần vùng các lỗ cùng trên, thường được dùng như một mốc cảm nhận ban đầu để định hướng vùng S1, S2. Từ vùng này có thể xác định trục ngang đi qua lỗ cùng sau thứ nhất, làm cơ sở đối chiếu với hệ lỗ cùng phía dưới. Huyệt chật biên BL54 nằm trên đường bả, 3 thốn từ đường giữa lưng, tại mức S4, S5, lỗ cùng sau thứ tư. Neo điểm. Huyệt chật biên BL54 nằm trên đường bả, cách đường giữa lưng 3 thốn, ngang mức lỗ cùng sau thứ tư, S4, S5. Cùng ngang, hai huyệt cùng nằm ngang với huyệt chật biên BL54 ở mức lỗ cùng sau thứ tư, S4, S5, theo thứ tự từ trong ra ngoài. Hạ liêu BL34 tại lỗ cùng sau thứ tư, S4, S5. Bạch hoàn du BL30 trên đường nửa bả. Phía trên, huyệt bào hoang
BL53, nằm trên cùng đường bả, ngang mức lỗ cùng sau thứ hai, S2 S3, cao hơn huyệt chật biên BL54, hai lỗ cùng sau. Huyệt chật biên BL54 là huyệt thấp nhất trên đường bả. Ấn chứng. Tại vị trí huyệt chật biên BL54, nhìn từ phía sau có thể quan sát phần lồi nổi rõ của khối cơ mông, huyệt tương ứng với trung tâm vùng lồi đó. Tác dụng và chức năng chính. Khai thông kinh bàng quang, giảm đau vùng hạ thân. Giúp kích hoạt và điều hòa kinh bàng quang, làm giảm đau thắt lưng, vùng cùng cụt, mông và hông, đặc biệt hiệu quả trong đau thần kinh tọa. Hành khí, hoạt huyết vùng hạ tiêu. Thúc đẩy lưu thông khí huyết ở vùng chậu và bụng dưới, hỗ trợ cải thiện chức năng cơ quan tiết niệu, sinh dục và trực tràng. Lợi niệu, điều hòa tiểu tiện. Giúp cải thiện các rối loạn tiểu tiện như bí tiểu, tiểu khó, tiểu nhiều lần hoặc tiểu không kiểm soát. Thông tiện, hỗ trợ nhu động ruột. Cải thiện táo bón và rối loạn đại tiện bằng cách điều hòa khí cơ, giúp ruột vận động tốt hơn. Thanh thấp nhiệt, giảm sưng viêm vùng sinh dục, hậu môn. Hỗ trợ làm giảm sưng đau, viêm và ứ trệ ở vùng sinh dục ngoài và hậu môn, bao gồm trĩ và viêm tiền liệt tuyến. Thư cân, hoạt lạc chi dưới. Giúp làm mềm cơ, gân vùng chi dưới, cải thiện yếu liệt, tê bì và hạn chế vận động do ứ trệ khí huyết kinh lạc.